Hễ trời mưa chạy xe đi là ngã, cả nhà tưởng có ma cho đến khi biết được sự thật. Một gia đình mới đây đã truyền tai cho hàng xóm biết rằng trước sân nhà mình có gì đó như thể chuyện tâm linh không đùa được đâu. Bởi trời nắng thì không sao, nhưng hễ mưa xuống là ông thần lại xuất hiện, xô ngã các thành viên trong gia đình. Tiếng xấu đồn xa, sự việc trở nên vô cùng kỳ bí và lo sợ khi được thuật lại qua lời của các camera chạy bằng cơm. Mãi cho đến khi xem video do chủ nhà trích xuất thì ai nấy mới vỡ lẽ vì chẳng có ma quỷ nào ở đây cả. Theo video từ camera quay lại cho thấy các thành viên trong nhà ai đi ngang qua khoảng sân này lúc còn đang ướt thì đều bị ngã. Làm sao vậy? Từ việc đi chậm, đi nhanh hay thậm chí là người mẹ đi xe đạp cũng không tránh khỏi tai họa. Chính vì điều này mà họ truyền tai nhau đây là khoảng sân bị ma ám. Tuy nhiên, thực tế là do chủ nhà chọn gạch nền, bởi vì gạch đá hoa như trong clip quá trơn nên khi có mưa xuống thì rất dễ bị ngã. Mặc dù nhìn thì đầy mắt thật đấy, nhưng mà nó chẳng khác gì con dao hai lưỡi, rất là nguy hiểm khi xe chạy nhanh hoặc là lái xe không cẩn thận mỗi lần có mưa. Chưa kể nếu mà gia đình có người già xương khớp yếu sẵn, lỡ không may bị ngã bởi chiếc sân này thì đúng là oan gia. Cảm ơn các bạn đã theo dõi tin nhanh Official. Đừng quên ấn đăng ký để theo dõi nhiều tin mới mỗi ngày nhé.